Nhà mình làm xong rồi ấy, để chị đi hái ngô nhé, em ở nhà chặt cây nhé. Vâng. Để tí làm bếp. Thế chị đi cẩn thận nhé. Ở nhà nhé. Vâng.
Sao nhìn thấy nó mình còn thích cơ. Nhìn thấy dai mình còn thích cơ. Mày nói ngọt là được rồi. Ý là biết là mình đang quay rồi, mình còn em kiểu quay cũng phải từ từ ấy, chứ không phải là vàng để làm gì có nó không quay kịp. Còn nếu mà nói thật kiểu thì chết rồi. Năm cái gì? Ở đây em tưởng ghê giờ này mình làm bắp luôn. Mình 8 cái à? Vâng. Tụi mình cho to. Ăn xong á, ôm sau là biết đâu. Đưa tao 2.000 đấy không? Có 2.000 đâu? 2.000 là 8 bắp. Sáng nay ấy, ngưỡng đấy. Chưa? Vâng, cháu cảm ơn. Ngon đấy nhỉ? Tổng bao nhiêu Cân tiền? tư với cân 2. Sẽ thế đấy. Đi con đá đi, sợ như xuống đây thế nào? Đó, 19 hồng mùi chẳng ra hồn nha ma Đi rồi về. này này mấy cái gì nữa Làm cái nữa. Coi cảnh cảnh chị tắt rồi. với xem như check túi tiền nhập vào Bà tưởng ra ngoài. Lấy giờ ngồi chứ kịp làm gì bà? Coi quay cảnh đưa trả tiền coi. Giờ người ta đến bỏ ra một cái người ta mua luôn. chẳng Thực ra cháu không biết gì. Để cho mình thơm. Tối hôn nhau chồng nó mình quấn nhau cả. Chồng em ở nhà cắt tóc không thì đang nó cho mày. Mày ăn thử đi. Cho vào đây. À, nhưng mà không phải tám. Cô này em tìm Mai để mày không ra mình lấy. Cây quả mít bực lắm này. Bằng tiếc lắm, ôi hết. Đấy, nó đúng ở giữa luôn. Ra biết ai lấy nào? Cháu này về. Cuối cho em. Cháu ơi. Bây giờ có tiền đừng bằng tuổi tấu. mang cả đi theo bán Em biết chị ơi. Chọn đi cho nó là có hạt tí Cho này để thưởng nước phải uống và cái đấy như thế. Ngon đấy, kia cấp kia nào. Vậy này cô giáo xin chào. Giờ mới biết này em đặt Nhà cô giáo về chào. đây đó nhập tí chỉ có biết nguồn. Đấy này.
ơi. Chị về rồi à? Ừ, thôi mình vào cùng nhau làm món xôi ngô nhé. Chị đi có mệt thôi. Thế đây, đây nhà mình làm xong rồi đấy. Bây giờ mình đi làm bếp nhé. Bây giờ mình tới đây. Em ơi, đưa chị cái đinh với cái búa với. Vâng. Em ơi, lấy chị cái dùi với. Vâng. Chị nào?
dây lấy cho chị tập cọ với. Vâng. Chị tớ nữa nào. Vâng. Đưa chị nào. Sắp xong nhà rồi đấy. Em xuống trước đi. Vâng. Mình làm mái xong rồi ấy, bây giờ mình làm bức tường em nhé. Vâng. Đưa chị nào. Dao đâu nhỉ? Thật cây chị này. Đưa chị. Đưa chị. Chị còn làm cuốn. Dựa chị cái này kìa.
nhà mình xong rồi đấy em ạ. Đẹp đấy. Nhìn nhà mình đẹp đấy nhỉ em nhỉ? Vâng. Vâng anh. Ra mình xong rồi đấy, đẹp nhỉ em nhỉ? Thôi mình đi làm xôi ngô nhé. Vâng ạ. Em đi lấy củ. Đi đây mấy cái nồi á. Ai em? Em đun nước nhé, để chị đi ngâm gạo á. Vâng. Ui. Ngô chín rồi. Chị đến đây. Ngô thơm nhỉ? Ngô thơm nhỉ? Vâng. Tí làm đồ xôi chắc ngon lắm ấy. Tí chị cho em ăn một bắp nhé. Nóng. Thơm lắm. Ra đây hội chị té ngô để trộn với gạo nè. Vâng. Thơm nhỉ? Vâng.
Thảo. Vâng. Chị ơi, hạt gì thế? Hạt dổi đấy em ạ. Để cho vào thịt ăn thơm lắm. Vâng. Hành vào đây cho chị. Vâng. Chị ơi, xôi chín rồi, thơm quá. Để chị hộ bắc xuống. Để em đi lấy lá rong ạ. Thơm quá chị ơi. Thơm nhỉ. Vâng. Chị ơi, lấy hành cho em với. Em lấy cho chị đĩa thịt. Vâng ạ. Đây chị ạ. Chị ơi, em lấy ba ăn cơm nhá. Rồi thơm thế. Thơm quá. Đưa bác đây chị sới cơm nào. Vâng ạ. Em xin ạ. Em ăn đi. Em mời chị ăn cơm. Em ăn đi. Ngon nhỉ em nhỉ? Vâng ạ. Em ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Em. Chị ăn đi ạ. Ngon không? Có ạ. Mà chị nấu cho tiếp nhé. Thịt ngon thế chị. Em ăn đi, ăn nhiều vào, xôi ngon lắm. Vâng ạ. Xôi. Món xôi ngô này chị nấu ngon ấy. Em ăn nhiều vào. Vâng ạ, nó khỏe. Chị ăn